Đây là Hitachi ZX490LCH, một trong những chiến binh hạng nặng đáng gờm nhất của dòng máy xúc Nhật Bản. Mạnh mẽ, bền bỉ, hiệu quả. ZX490LCH được trang bị động cơ Isuzu A6WG1X, công suất lên tới 362 mã lực. Trọng lượng vận hành 48.7 tấn. Gầu tiêu chuẩn 2.1M320,5 mét khối. Độ sâu đào tối đa 7 mét. Tốc độ di chuyển lên đến 5.5 km/h. Phù hợp cho các công trình khai thác đá, san lấp mặt bằng quy mô lớn. Không chỉ mạnh, ZX490LCH còn ghi điểm bởi cabin rộng rãi, chống ồn tốt, bảng điều khiển hiện đại, dễ thao tác, tiết kiệm nhiên liệu nhờ hệ thống điều tiết thông minh của Hitachi. Bạn đang tìm một con máy xúc cỡ lớn, hiệu suất cao, giá trị đầu tư lâu dài. Hitachi ZX490LCH 660 722 2018 chính lựa chọn đáng cân nhắc.